Fabio Quartararo càng ngày càng tạo nên áp lực lớn hơn nữa đối với Yamaha. Trong những buổi chia sẻ gần đây thì Fabio Quartararo cũng đã nói thẳng lên những cảm xúc của mình. Đó là Yamaha cần phải cho anh một dự án chiến thắng, chứ không phải là đợi hết tháng này đến sang năm rồi cũng coi như là không có gì phát triển, không có gì tiến bộ. Hoặc là nếu có phát triển thì cũng không phải là một bước đi thần kỳ mang đến khả năng chiến thắng cho Quartararo. Thực sự đây là điều mà chúng ta đã có thể dự đoán từ trước khi mà Yamaha vẫn đang tiếp tục đi lên, nhưng mà có vẻ như những bước đi của họ không được nhanh như ngày xưa, hoặc là có một điều gì đó làm cản trở đi dự án MotoGP của đội đua màu xanh đến từ Nhật Bản. Mặc dù Fabio Quartararo đã có 4 lần giành pole ở mùa giải năm nay ở các chặng Jerez, rồi Mugello, rồi Anh, rồi Pháp, nhưng mà thực sự thì khi mà vào đua chiếc Yamaha M1 và Fabio Quartararo đã nỗ lực hết sức, nhưng mà cuối cùng mọi thứ vẫn đâu vào đấy, mèo vẫn hoàng mèo, chứ không thể nào mèo biến thành sư tử hay là thành hổ được. Những chiếc xe của Ducati, của Aprilia, của KTM gần như là vùi dập chiếc M1 và Quartararo. Điểm sáng đó là tay đua người Pháp đã có những lần giành pole rất cảm xúc. Điều này là một liều thuốc rất tốt cho Yamaha, tại vì dù sao đi nữa họ muốn thấy một chút ánh sáng le lói với dự án MotoGP của mình. Chứ nếu mà thành tích ở trên sân đã không có rồi, thành tích ở trên pole cũng không có nữa, thì coi như là mọi thứ sẽ rất là u buồn cho Yamaha. Màu xanh vốn đã là một màu mang đến nỗi buồn rồi. Love is Blue, các bạn cũng đã từng nghe bài hát này rồi ha. Nên là những lần mà Fabio giành pole á, thực sự là những lần mà niềm tin ở trong đội ngũ nhân viên của Yamaha lại cháy lại. Nhưng mà có vẻ như là đó là những cái đốm sáng lẻ loi. Nó giống như là những đốm sáng của những chú đom đóm, chứ không phải là đốm sáng của những vì sao. Tại vì bây giờ Quartararo càng ngày càng mất đi kiên nhẫn đối với dự án MotoGP của Yamaha. Fabio Quartararo tâm sự là lý do mà anh đồng ý tiếp tục ở lại với Yamaha đó chính là do kỹ sư trưởng Max Bartolini thuyết phục. Tại vì Bartolini đã thuyết phục Quartararo là bây giờ sẽ cố gắng hết sức để mang đến cho tay đua người Pháp một chiếc xe hoàn toàn mới. Như các bạn cũng đã biết, đó là chiếc xe sử dụng động cơ V4. Chi tiết thì các bạn có thể xem lại video gần nhất của mình ha. Nên là Quartararo đã đặt bút ký hợp đồng 2 năm với Yamaha 25-26 và nhận được mức lương có thể gọi là cao nhất ở MotoGP. Nhưng mà có vẻ như tiền không mang lại hạnh phúc, tiền không mang lại niềm vui cho Fabio Quartararo. Nó giống như là trường hợp của Marc Marquez ở Honda vậy. Mỗi năm nhận 25 triệu euro, nhưng mà những chấn thương dai dẳng, một chiếc xe đã quật ngã mình biết bao nhiêu lần, cũng như là đưa mình lên bờ xuống ruộng, thì không ai có thể chịu đựng được và không ai có thể hạnh phúc, ngay cả khi số tiền đó là rất lớn và ngay cả khi bạn là Marc Marquez. Thế là Marc Marquez đành dứt áo ra đi. Và bây giờ thì Marc Marquez như thế nào anh em cũng đã biết rồi. Anh em có thể tìm xem lại những video mình mới làm gần đây về Marc Marquez. Anh em sẽ thấy được là Marc Marquez tuyệt vời như thế nào trong màu áo của Lenovo Ducati Team. Nó giống như là trường hợp của Quartararo bây giờ vậy. Quartararo đang phải đối mặt với một nỗi u buồn dai dẳng ở Yamaha. Chúng ta không biết được là tuần này Yamaha sẽ thi đấu như thế nào, tuần sau họ sẽ thi đấu ra làm sao. Không ai trả lời được câu hỏi đó. Tưởng như là có một chút hy vọng gì đó, nhưng mà khi vào sân thì hy vọng đó tan biến như bong bóng xà phòng, bóc một cái là coi như không còn gì cả. Nên là một tay đua mặc dù là
còn trẻ như là Quartararo. Khi mà kết thúc hợp đồng với Yamaha thì Quartararo cũng chỉ mới 26 tuổi thôi, còn rất là nhiều tiềm năng để khai phá. Nhưng mà nếu như Quartararo rời đi sớm hơn, chuyển qua một chiếc xe có khả năng cạnh tranh tốt hơn, không nhất thiết là đội đua Factory hay là đội đua vệ tinh, miễn sao là chiếc xe đó đủ tốt, thì khả năng làm nên chuyện của Quartararo là rất lớn. Quartararo là nhà vô địch thế giới, không phải là một tay đua hạng xoàn. Và cho dù chạy chiếc M1 ở mùa giải năm nay rất kém cạnh tranh, nhưng mà Quartararo vẫn mang về những pole rất là cảm xúc và những lần thi đấu rất hay ở trong những cuộc đua sprint hay là cuộc đua chính. Nhưng mà càng ở lâu thì vấn đề ở đây là Quartararo sẽ mất đi sự tự tin của mình, mất đi những điều mà đáng ra thuộc về mình. Khi mà chúng ta thất bại nhiều quá, khi chúng ta cố gắng rất nhiều nhưng mà chúng ta không nhận được lại bất cứ một cái gì cả, thì chúng ta phải suy nghĩ là chúng ta đã làm sai điều gì, chúng ta đã có những lựa chọn không tốt ra làm sao. Chứ không phải là chúng ta cứ đâm đầu vào đá như thế và hy vọng là bức tường đá sẽ đổ với cái đầu của chúng ta được. Không thể nào như vậy được. Đầu của chúng ta không thể nào làm bể những cục đá được. Nên là Quartararo cũng đang phải đối mặt với những suy nghĩ như vậy. Anh sẽ cất bước ra đi, có thể tự giải phóng hợp đồng cho mình như cách mà Marc Marquez đã làm, tìm đến một bờ bến lạ, một bờ bến mang cho tay đua số 20 người Pháp những niềm vui, những chiến thắng, những podium. Đặc biệt quan trọng là một chiếc xe có hiệu năng ổn định hết tuần này đến tuần khác và có khả năng cạnh tranh, chứ không phải là một chiếc xe không biết hiệu năng tuần này ra làm sao, tuần tới như thế nào. Đó là một cái vấn đề mà Quartararo cần phải giải quyết với chính bản thân mình, với chính Yamaha. Càng ngày thì tay đua người Pháp càng mất kiên nhẫn với Yamaha. Điều này thì không có gì phải giấu giếm cả. Yamaha cũng hiểu được điều đó. Giữ được Quartararo là một thành tích có thể gọi là ấn tượng nếu xét trên khả năng cạnh tranh của chiếc M1 trong những mùa giải vừa qua. Chúng ta không nhớ lần cuối cùng Quartararo đứng ở trên một podium là lúc nào. Hình như là hồi năm ngoái và bị vi phạm cái gì đó, là bị tước cái podium đó, trao cho Dani Pedrosa thì phải. Các bạn còn nhớ không thì các bạn hãy để vào trong phần bình luận của video này nha. Còn chiến thắng cuối cùng của Quartararo là đã cách đây 3 năm rồi, ở chặng Sachsenring 2022. Anh em thấy là 3 năm là một thời gian dài đằng đẵng. Và trong khoảng thời gian đó thì cái số lần mà đứng trên một podium của Quartararo cũng coi như là đếm không quá số ngón tay trên một bàn tay. Nên mọi thứ cảm giác như là cứ dậm chân tại chỗ. Và với một tay đua tham vọng như Quartararo thì việc mà dậm chân tại chỗ như thế thì anh em thấy không phải là một giải pháp hay. Đặc biệt là ở khía cạnh tinh thần, sức mạnh tinh thần càng ngày sẽ càng bị suy giảm, mất đi sự tự tin, mất đi niềm tin ở chính bản thân mình. Thì sau này cho dù có một chiếc xe tốt như thế nào đi nữa thì sẽ mất rất nhiều thời gian để Quartararo có thể làm được như những gì anh đã từng làm ở trong quá khứ. Marc Marquez đã làm được rồi. Liệu Fabio Quartararo có bước đi giống như là Marc Marquez hay không? Thì anh em hãy để suy nghĩ của mình vào trong phần bình luận của video này nha. Và đừng quên là hãy nhấn nút đăng ký kênh YouTube của mình để chúng ta bắt đầu một hành trình mới. Cảm ơn anh em rất là nhiều và chúc anh em một buổi tối chủ nhật tốt lành.